Xin chào mừng quý vị đến với buổi thảo luận chuyên sâu hôm nay. Chúng ta có một tài liệu khá là lạ và hấp dẫn đây. Tên là Bí mật khí đạo Himalaya, suối nguồn tuổi trẻ vĩnh hằng của tác giả Trần Hoài Văn. Nghe cái tên thôi đã thấy khá là tò mò rồi. Nó hứa hẹn về cái gọi là suối nguồn tuổi trẻ. Thì tài liệu này giới thiệu một hệ thống tên là khí đạo Himalaya. Nó được xem như là một di sản từ các bậc thầy trên dãy núi này. Chúng ta sẽ cùng xem xét kỹ hơn một chút hệ thống này cụ thể là gì, nguồn gốc được nói đến ra sao và cả lý do tại sao tác giả lại thấy cần chia sẻ nó, nhất là trong cái bối cảnh căng thẳng rồi lão hóa sớm mà nhiều người hiện nay đang đối mặt. Nào, chúng ta cùng bắt đầu làm rõ nhé. Đọc qua thì em thấy khí đạo Himalaya được mô tả không chỉ là lý thuyết đâu, mà là một con đường tu luyện thiêng liêng. Nó nói về nguồn gốc cũng khá là ấn tượng, một nhân vật rất quan trọng trong Phật giáo Tây Tạng, phải không ạ? Vâng, đúng rồi. Mục tiêu chính thì có vẻ là giúp mọi người kiểu như là kết nối lại với cái gọi là năng lượng gốc để đối phó với căng thẳng này, mệt mỏi và làm chậm quá trình lão hóa nữa. Đúng vậy. Cái điều mà tài liệu này nhấn mạnh ấy là cái sự kết hợp khá đặc biệt, có chủ đích hàm hoi. Họ lấy trí tuệ Phật giáo này, rồi thêm vào phương pháp khí công của đạo gia, cả y học cổ truyền nữa, và thậm chí còn cố gắng liên hệ với khoa học hiện đại. Một điểm rất đặc trưng khác mà chị vừa nhắc tới đó là hệ thống thuật ngữ riêng. Thay vì dùng những cái tên quen thuộc như đan điền chẳng hạn, thì tài liệu dùng trung tâm tuyết sơn cho vùng bụng dưới, nơi được xem là trung tâm năng lượng nền tảng. Vâng. Rồi điểm lửa thiêng cho vùng ngực. Cái này liên quan đến cảm xúc và năng lượng chuyển hóa. Và đỉnh trí tuệ là cho vùng đầu gắn với tinh thần nhận thức. Nghe rất là hình tượng. Vâng. Tác giả giải thích là dùng từ ngữ này để người tập dễ hình dung hơn, cảm nhận được cái tinh thần Himalaya. Và cũng là để phân biệt nó với khí công Trung Hoa truyền thống. Quan trọng nhất, nó được định vị như một hệ thống thực hành, một lối tu luyện cụ thể, chứ không chỉ là kiến thức. Một hệ thống thực hành, thế thì chắc là cũng đòi hỏi một cái tâm thế đặc biệt khi tiếp cận, không chỉ đơn thuần là học kỹ thuật đâu nhỉ? Chính xác. Rất đúng ạ. Tài liệu nhấn mạnh là cần có thái độ tôn kính, vì đây được xem là di sản quý mà. Nhưng mà đồng thời cũng phải có cái gọi là trí tuệ phân biệt. Trí tuệ phân biệt. Vâng, tức là tự mình phải thực hành, phải kiểm chứng, chứ không phải cứ thế mà tin một cách mù quáng. Lòng từ bi cũng được nhắc đến, khuyến khích mình chia sẻ lợi ích nếu mình nhận được. Và một điểm rất thực tế nữa là cần sự cân bằng. Cân bằng. Tức là biết kết hợp với y học hiện đại khi cần thiết, chứ không phải là phủ nhận hoàn toàn hay là cực đoan. Em thấy cách tiếp cận này có vẻ khá là toàn diện và thực tế đấy chứ. Vậy còn những lưu ý về an toàn hay là kỳ vọng thì sao ạ? Chắc cũng có đề cập đến. Vâng có chứ. Đây cũng là điểm rất thực tế này. Tài liệu khẳng định là phương pháp này an toàn, nhẹ nhàng. Tuy nhiên, người mà có bệnh nền nặng thì vẫn nên hỏi ý kiến bác sĩ trước khi tập. Và quan trọng này, nó không phải là phép màu, không phải tập 1-2 hôm là thấy kết quả ngay. Cần phải kiên trì, tập đều đặn. Hiệu quả nhanh hay chậm còn tùy thuộc vào từng người nữa. Dạ. Và nó cũng không thay thế hoàn toàn cho y học chính thống đâu. Điều này càng cho thấy rõ hơn, đây là một quá trình tu luyện. Nó đòi hỏi sự đầu tư về thời gian, về công sức, chứ không phải là một giải pháp ăn liền cho các vấn đề sức khỏe hay tuổi tác. Vâng, một quá trình cam kết. Vậy thì cái thông điệp chính, cái mà đọng lại sau cùng từ phần giới thiệu này là gì ạ? Em thấy có một câu khá là đáng suy ngẫm. Tuổi trẻ thật sự không nằm ở con số năm tháng, mà nằm ở dòng khí đang lưu chuyển trong cơ thể bạn mỗi ngày. Câu nói này tôi nghĩ là nó chạm đúng vào cái nỗi băn khoăn của nhiều người hiện nay. Đặc biệt là những ai mà đã qua tuổi 35-40, bắt đầu cảm nhận rõ hơn cái gánh nặng của stress này, áp lực công việc, rồi những dấu hiệu của thời gian nữa. Vâng, đúng là vậy ạ. Cái việc mà mình tìm kiếm cách để duy trì năng lượng, sự tươi trẻ không chỉ về thể chất mà cả tinh thần nữa thì rất là phổ biến. Mà chính tác giả cũng nêu là căng thẳng và lão hóa sớm là lý do chính để chia sẻ kiến thức này ra. Một điểm đáng chú ý nữa là tài liệu này không hoàn toàn tách rời khỏi khóa học đâu nhé. Nó có đề cập đến việc là khoa học hiện đại thực ra có thể giúp làm sáng tỏ cơ chế hoạt động của các phương pháp cổ xưa này. Ra vậy. Vâng, điều này nó tạo ra một cái sự kết nối, giúp những người mà quen với tư duy logic, tư duy khoa học có thể dễ tiếp nhận hơn một chút. Như vậy, qua trao đổi vừa rồi, thì chúng ta cũng đã hình dung được phần nào về khí đạo Himalaya qua lời giới thiệu này rồi. Nói chung là một hệ thống có vẻ kết hợp nhiều nguồn kiến thức, dùng những thuật ngữ khá là riêng biệt
và tập trung vào năng lượng bên trong để cải thiện sức khỏe, giữ gìn sự trẻ trung. Đây, theo tác giả nói thì mới chỉ là phần mở đầu thôi, sẽ có các chương tiếp theo được đăng tải nữa. Điều này nó cũng gửi lên một câu hỏi khá là thú vị để mỗi người chúng ta tự ngẫm nghĩ. Liệu cái quan điểm rằng sức sống và cái gọi là tuổi trẻ thật sự nó phụ thuộc vào dòng khí nội tại, chứ không chỉ là con số trên giấy tờ tùy thân, thì nó có ý nghĩa như thế nào đối với trải nghiệm cá nhân của mỗi chúng ta nhỉ? Bí mật hơi thở trung tâm Tuyết Sơn. Chỉ nằm cũng giữ mãi tuổi thanh xuân. Phương pháp tu luyện khí đạo Himalaya được khoa học chứng minh. Mấy lời phỉ lộ. Trên những đỉnh tuyết thiêng liêng của Himalaya, gió không thổi được tắt ngọn đèn trí tuệ. Trong những hang động sâu thẳm, thời gian không xóa nhòa được dấu vết của chân lý. Kính thưa quý độc giả, hôm nay với lòng tôn kính sâu sắc và trách nhiệm nặng nề, chúng tôi xin được chia sẻ với các bạn một phần nhỏ của kho tàng trí tuệ bất tử, khí đạo Himalaya. Đây không phải là sản phẩm của trí tưởng tượng hay sự sáng tạo cá nhân, mà là di sản thiêng liêng được truyền lại qua hàng ngàn năm từ những vị đại sư trên dãy núi thiêng Himalaya, thông qua những phương pháp đặc trưng của khí đạo Himalaya, một trường phái tu luyện cổ xưa mà hiếm khi được công bố rộng rãi. Sự cần thiết phải phủ truyền những kiến thức vô giá. Trong thời đại mà con người ngày càng xa rời bản chất tự nhiên của mình, khi mà căng thẳng, mệt mỏi, lão hóa sớm đang trở thành dịch bệnh của thế kỷ 21, chúng tôi nhận thấy sự cấp thiết phải mở cửa kho tàng tri thức này. Không phải vì muốn khoe khoang hay thương mại hóa, mà bởi lẽ tình thương, sự đồng cảm, thấy biết bao người đang khổ đau vì mất kết nối với năng lượng gốc của chính mình. Trách nhiệm thời đại. Khi khoa học hiện đại bắt đầu chứng minh những gì cổ nhân đã biết từ ngàn xưa. Sứ mệnh truyền bá, giữ gìn và lan tỏa những giá trị tâm linh chân chính. Thời cơ chín muồi. Khi cộng đồng đã sẵn sàng tiếp nhận trí tuệ cổ xưa bằng tâm thức mở, đặc biệt sau khi khí đạo Himalaya xuất hiện và được phổ truyền tại Việt Nam từ năm 2013 tới nay. Khí đạo Himalaya không phải một trường phái bình thường. Khí đạo Himalaya không phải là một hệ thống lý thuyết được sáng tạo ra, mà là con đường tu luyện thiêng liêng có nguồn gốc từ những đỉnh cao Himalaya, nơi không khí trong lành nhất, năng lượng tinh khiết nhất và gần gũi với vũ trụ nhất. Tại đây, các vị đại sư đã trải qua hàng thập kỷ tu luyện, khám phá ra những bí mật sâu kín nhất về năng lượng nội tại của con người. Truyền thống Padmasambhava được truyền cảm hứng từ đại sư Padmasambhava, vị tổ sư đã mang Phật Pháp đến Tây Tạng và là người đầu tiên hệ thống hóa các phương pháp tu luyện khí công tâm linh trên dãy núi Himalaya. Sự kết hợp hoàn hảo giữa trí tuệ Phật học, khí công đạo gia, y học cổ truyền và khoa học hiện đại tạo nên một hệ thống tu luyện toàn diện và phù hợp với người hiện đại. Hệ thống thuật ngữ đặc trưng. Để thể hiện tinh thần và bản sắc riêng của khí đạo Himalaya, chúng tôi sử dụng hệ thống thuật ngữ được kế thừa từ truyền thống núi tuyết thiêng liêng. Trung tâm Tuyết Sơn tương đương với hạ đan điền trong khí công Trung Hoa. Đây là trung tâm năng lượng chính nằm dưới rốn, vững chãi như núi Himalaya và chứa đựng năng lượng nguyên sơ như tuyết trắng tinh khiết. Điểm lửa thiêng tương đương với trung đan điền, nằm ở vùng tim, là ngọn lửa thiêng liêng điều hòa cảm xúc và khí huyết mang năng lượng tình thương từ bi. Đỉnh trí tuệ tương đương với thượng đan điền, là đỉnh cao của ý thức, nơi kết nối với trí tuệ vũ trụ như những đỉnh Himalaya chạm trời xanh. Những thuật ngữ này không chỉ mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc mà còn giúp người thực hành dễ dàng hình dung và cảm nhận năng lượng một cách sinh động, phù hợp với tinh thần của dãy núi thiêng Himalaya. Cách tiếp cận đúng đắn. Khi đọc bài viết này, chúng tôi kính mong quý độc giả với tâm tôn kính
Đây không phải là thông tin giải trí mà là di sản tâm linh thiêng liêng. Hãy đọc với tâm thái nghiêm túc và biết ơn. Trong trường hợp nếu thấy không phù hợp, xin hãy rời đi. Với trí tuệ biết đánh giá, phân biệt, dù là trí tuệ cổ xưa, nhưng hãy suy xét, thực hành và kiểm chứng bằng chính trải nghiệm của mình. Đừng mù quáng tin theo. Với lòng từ bi, nếu bạn nhận được lợi ích, hãy chia sẻ cho những người xung quanh. Trí tuệ chỉ có giá trị khi được lan tỏa. Với thái độ, tinh thần cân bằng, khí đạo Himalaya không phủ nhận y học hiện đại mà bổ trợ và hỗ trợ. Hãy kết hợp khôn ngoan cả hai. Cảnh báo về sự an toàn. Các phương pháp trong bài viết đều an toàn và nhẹ nhàng. Tuy nhiên, nếu bạn có bệnh lý nặng, hãy tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi thực hành. Đừng ép buộc bản thân nếu cảm thấy khó chịu. Về sự kỳ vọng, đây không phải phép màu mà là quá trình tu luyện cần kiên trì và đều đặn. Hiệu quả tùy thuộc vào thể trạng, tâm lý và sự kiên trì của mỗi người. Không thay thế điều trị y học khi cần thiết. Về tâm thái, đừng coi thường các phương pháp vì chúng đơn giản. Đừng mong cầu kết quả nhanh chóng. Hãy thực hành với tâm thanh tịnh và kiên nhẫn. Lời tri ân sâu sắc. Chúng con xin được bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đến chư đền sư trên dãy núi Himalaya, những vị đã dành trọn đời mình để khám phá và bảo tồn trí tuệ này. Các thế hệ đệ tử trung thành đã âm thầm gìn giữ và lan tỏa qua hàng ngàn năm. Đại sư Padmasambhava, ngọn đèn sáng dẫn đường cho mọi người tu học. Sư tổ Nguyễn Văn Hoài, người đã đem môn phái này về Việt Nam và trao truyền cho chúng con. Khoa học hiện đại đã chứng minh và làm sáng tỏ những gì cổ nhân đã biết. Bài viết dài này là tâm huyết và trách nhiệm của chúng tôi với cộng đồng. Chúng tôi không mong cầu gì, ngoài việc mỗi người đọc đều tìm lại được nguồn năng lượng nguyên thủy trong chính mình. Nếu dù chỉ một người trong số các bạn có thể cải thiện sức khỏe, tìm lại sự trẻ trung và bình an nội tâm nhờ những chia sẻ này, thì công sức của chúng tôi đã được đền đáp. Hãy nhớ rằng, tuổi trẻ thực sự không nằm ở con số năm tháng, mà nằm ở dòng khí đang lưu chuyển trong cơ thể bạn mỗi ngày. Nam mô Đại sư Padmasambhava. Nam mô A Di Đà Phật. Om Mani Padme Hum. Với lòng tôn kính và từ bi, môn phái khí đạo Himalaya. Lưu ý, bài viết dài nên sẽ lần lượt được đăng từng chương. Kỳ sau, chương 1, khí đạo Himalaya và quan niệm về sinh khí. Chúng tôi khuyến khích các bạn chia sẻ rộng rãi bài viết này đến những người thân yêu. Tuy nhiên, hãy ghi rõ nguồn gốc và giữ nguyên tinh thần tôn kính khi chia sẻ.